Vì sao truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản lại hot đến vậy? Từ Nhật Bản lan ra khắp thế giới kể cả Việt Nam. Có lẽ với thế hệ của chúng ta, ai cũng đã từng ít nhất là đọc một vài trang truyện hoặc xem một vài phút của một bộ phim hoạt hình Nhật Bản nào đó. Trước tiên, chúng ta hãy cần giải thích một chút. Truyện tranh Nhật Bản ở đây được hiểu là những cuốn sách tranh vẽ, thường là in đen trắng, đọc từ phải sang trái kiểu đặc trưng của Nhật Bản. Còn phim hoạt hình Nhật Bản là những bộ phim hoặc series hoạt hình thường dựa trên truyện tranh nhưng cũng có phim được sáng tạo riêng. Cả hai đều là một phần quan trọng của văn hóa Nhật Bản và đã trở thành cơn sốt khắp thế giới. Có lẽ đứa trẻ con nào ở Việt Nam cũng lớn lên bằng việc mua một vài tập truyện bằng cách nhịn tiền ăn sáng, hoặc là xem một bộ phim, nhất là phim hoạt hình thời xưa được chiếu trên VTV3 vào khung 17 giờ. Điều gì đã khiến truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản nổi tiếng đến như vậy? Đầu tiên bởi vì đây là một chiến lược của người Nhật Bản. Người Nhật Bản rất giỏi trong việc quảng bá văn hóa và đưa văn hóa của mình ra thế giới. Từ những năm 1960, Nhật Bản đã đầu tư rất nhiều tiền để quảng bá văn hóa và truyện tranh, phim hoạt hình là một phần quan trọng. Nó giống như cách đội tuyển bóng đá Nhật Bản trở nên nổi tiếng toàn cầu bây giờ. Các nhà xuất bản Nhật Bản đã hợp tác với những công ty nước ngoài để dịch và bán truyện tranh. Những phim như là Doraemon, Astro Boy được chiếu trên TV ở Mỹ, ở châu Âu và châu Á từ rất lâu trước khi chúng đến với Việt Nam của chúng ta. Nhật Bản còn tổ chức những sự kiện lớn để mà quảng bá. Chính phủ Nhật Bản gọi truyện tranh và phim hoạt hình là sức mạnh mềm để thế giới yêu mến đất nước Nhật Bản. Và quả thật rất nhiều đứa trẻ Việt Nam đã lớn lên với mơ ước được đặt chân đến Nhật Bản khi mà đọc truyện tranh hoặc là xem phim hoạt hình Nhật Bản. Kết quả là truyện tranh và phim hoạt hình trở thành biểu tượng của Nhật Bản. Nó cũng giống như món ăn sushi trứ danh hay là hoa anh đào. Ở Việt Nam, các sự kiện như là lễ hội văn hóa Nhật Bản hay là Comic Con Việt Nam luôn đông vui, cho thấy sức hút của văn hóa Nhật. Người Nhật đã nghiên cứu rất kỹ và họ đã tạo ra truyện tranh và phim hoạt hình có đủ mọi thể loại. Từ chuyện đánh nhau kịch tính, những cuộc phiêu lưu mạo hiểm, tình yêu lãng mạn, kinh dị rùng rợn cho đến những câu chuyện đời thường và gần gũi, Nhật Bản đều có hết. Không chỉ có nhiều loại truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản còn làm cho mọi lứa tuổi. Trẻ con có, người lớn có, bé trai có, bé gái có. Nói chung là truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản đánh vào mọi độ tuổi và mọi sở thích. Một điểm mạnh nữa là những câu chuyện ở trong truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản thường khá hay và ý nghĩa. Nhiều bộ không chỉ để giải trí mà còn giống như một bài học cuộc sống. Những tác giả Nhật Bản rất giỏi trong việc đưa nhân vật vào những câu chuyện thú vị, những câu chuyện hấp dẫn và thêm vào đó những ý nghĩa sâu sắc, đến mức người ta còn săn lùng từng tập. Một lý do nữa là hình ảnh ở trong truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản thì rất là đẹp. Truyện tranh Nhật Bản có kiểu vẽ đặc biệt, nhân vật có ánh mắt to, long lanh, biểu cảm khuôn mặt rất sinh động và những cảnh hành động thì đầy năng lượng. Phim hoạt hình Nhật Bản thì còn đẹp hơn nữa với màu sắc rực rỡ, ánh sáng lung linh và âm thanh sống động. Ở Việt Nam, nhiều bạn trẻ mê vẽ theo phong cách này. Có bạn còn học vẽ để bắt chước theo kiểu của Naruto hay là những kiểu khác. Điều này cho thấy hình ảnh đẹp của truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản không chỉ để xem mà còn truyền cảm hứng cho rất nhiều những nhà sáng tạo. Ở Việt Nam chúng ta, văn hóa Nhật Bản qua truyện tranh và phim hoạt hình đã rất quen thuộc. Nhiều bạn trẻ còn cosplay những nhân vật từ truyện tranh, từ phim hoạt hình ở trong các lễ hội. Rồi có người thậm chí còn học tiếng Nhật vì mê phim và mê truyện. Điều này một lần nữa lại khẳng định truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản chính là cầu nối văn hóa rất mạnh và người Nhật đã xâm chiếm văn hóa từ những thứ đơn giản như vậy. Hầu hết phim hoạt hình nổi tiếng thì đều bắt nguồn từ truyện tranh. Ví dụ Naruto được làm thành phim hoạt hình, rồi là game, mô hình và cả nhạc kịch. Tương tự là Doraemon. Và có lẽ giải thích thì có người hiểu, có người không hiểu, hoặc có người đồng tình, có người không đồng tình. Thay vào đó, chúng ta hãy đến với một câu chuyện rất điển hình cho thấy sức mạnh của truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản. Đó là câu chuyện về Doraemon. Mọi chuyện bắt đầu ở Nhật Bản vào những năm 1960. Bác Fujiko Fujio, tên thật là Hiroshi Fujimoto, một hôm ngồi vò đầu vì bí ý tưởng sáng tác. Bác nhìn chú mèo nhà mình lững lờ đi qua, rồi thấy món đồ chơi lật đật của con gái nằm lăn lóc trên sàn. Bác nghĩ kết hợp mèo với lật đật, thêm một chút công nghệ tương lai có lẽ là tốt. Thế là Doraemon ra đời. Chú mèo máy tròn vo, mặt ngố nhưng lại có cái túi thần kỳ chứa cả kho báu. Ra mắt năm 1970, Doraemon lúc đầu cũng lận đận. Mãi đến khi được chuyển thể thành phim hoạt hình trên TV vào năm 1973 thì chú mèo máy mới trở thành siêu sao ở Nhật Bản và khiến trẻ con mê mẩn. Tua nhanh đến đầu những năm 1990, Doraemon chính thức đặt chân đến Việt Nam nhưng là không chính thống. Hồi đó ngành xuất bản Việt Nam còn khó khăn.
Khái niệm bản quyền của truyện tranh Nhật Bản là một điều quá xa xỉ. Nhà xuất bản Kim Đồng đã quyết định dịch Doraemon từ bản tiếng Thái. Cuối năm 1992, tập đầu tiên của Doraemon mang tên Chiếc khăn biến hóa đã ra đời. Để gần gũi với độc giả Việt, các nhân vật đã được Việt hóa, ví dụ Doraemon thay cho Doraemon, Chai-en lồi rốn thay cho Giant, Seiko mỏ nhọn thay cho Sunio, rồi Dekisugi thành Deki. Ai ngờ đâu, chỉ sau một tuần, 40.000 bản của 4 tập đã được bán sạch ở thành phố Hồ Chí Minh. Cả thành phố như lên cơn sốt, nhà sách lớn nhỏ đều treo bảng hết hàng Doraemon. Lũ trẻ con mắt long lanh, tay ôm cọc tiền lẻ xin mẹ để mua truyện. Điện thoại nhà xuất bản Kim Đồng kêu lên inh ỏi, đơn đặt hàng bay đến tới tấp. Kết quả, họ đã tái bản ngay 160.000 bản, con số làm cả giới xuất bản phải ngạc nhiên. Thời đó, sách ế dài, vậy mà Doraemon trở thành một hiện tượng đã đánh thức cả thị trường. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại. Ngày 22 tháng 12 năm 1992, do mất điện, chuyện thường như cơm bữa thời bấy giờ, sách in chậm hơn dự kiến. Trước sân nhà xuất bản Kim Đồng, dân phát hành sách đứng chật chội, đứng như chảy hội và chỉ đợi có sách mà thôi. Không khí náo nhiệt như chợ Tết. Những người cho thuê truyện tranh quanh trường học đã nhanh tay nắm bắt cơ hội vàng khi Doraemon hot. Họ cho thuê Doraemon tại chỗ, giá vài trăm đồng một tập. Một ngày người ta có thể thu về cả hàng chục nghìn đồng, một số tiền rất lớn thời đó. Còn lũ trẻ, nhiều bạn nhịn ăn sáng, dành tiền thuê truyện, đọc xong là mắt sáng rực, kể cho bạn bè nghe về những chiếc khăn biến hóa hay cánh cửa thần kỳ. Tuổi thơ dữ dội của nhiều người chính là đây. Và bạn có tin được không? Doraemon càng in nhiều, giá càng rẻ. Ban đầu mỗi tập 3.000 đồng, rồi xuống còn 2.800 đồng, cuối cùng là 2.500 đồng. Lý do là in nhiều, số lượng cao thì chi phí sẽ giảm. Chuyện này cũng hiếm lắm trong ngành xuất bản khi mà người ta phải in nhiều sách như thế để mà bán. Nhờ giá hạ, Doraemon phủ sóng khắp nơi, từ thành phố đến làng quê. Nhà nào có trẻ con là y rằng trên giá có vài cuốn Doraemon sườn mép vì đọc đi đọc lại đến thuộc lòng. Hồi đó cầm cuốn truyện lật từng trang với những trò chơi nghịch ngợm của Nobita, đúng là cả một bầu trời tuổi thơ. Mùa hè năm 1993, Doraemon lột xác với các tập truyện dài, lâu đài dưới đáy biển, cuộc phiêu lưu vào lòng đất, pho tượng thần khổng lồ. Nobita hậu đậu, Suka dịu dàng, Chai-en hung dữ, Seiko mỏ nhọn, cùng Doraemon chu du khắp nơi, đối mặt với quái vật và khám phá những bí ẩn. Đến năm 1995, tập Doraemon 77 và 78 ra mắt, khép lại giai đoạn không bản quyền. Lúc này Việt Nam bắt đầu hội nhập, chuyện bản quyền dần được chú ý. Năm 1996, bác Fujiko Fujio đích thân sang Việt Nam, ký hợp đồng bản quyền với nhà xuất bản Kim Đồng. Không chỉ vậy, bác còn làm một việc rất ý nghĩa. Cùng nhà xuất bản Shogakukan góp 1 tỷ đồng tiền bản quyền 4 năm đầu để lập quỹ học bổng Doraemon hỗ trợ học sinh nghèo vượt khó. Nhà xuất bản Kim Đồng cũng góp thêm 1 tỷ từ lợi nhuận. Quỹ này đến nay vẫn hoạt động, giúp bao trẻ em nhỏ có cơ hội đến trường. Doraemon không chỉ là người bạn trong truyện mà còn là người bạn ngoài đời, mang đến những điều tốt đẹp. Năm 1998, Doraemon được tái bản với bìa gốc tiếng Nhật nhưng vẫn giữ tên nhân vật Việt hóa để độc giả quen thuộc. Đến năm 2006, Việt Nam đã tiêu thụ khoảng 40 cho đến 50 triệu bản Doraemon, con số khủng khiếp. Lúc này, Doraemon không chỉ là truyện tranh mà là ký ức tuổi thơ của cả một thế hệ 8X và 9X. Đến năm 2010, nhà xuất bản Kim Đồng quyết định đã nâng cấp Doraemon để sát với bản gốc Nhật, sách in từ phải qua trái, đúng kiểu đọc của Nhật. Nội dung cũng trung thành hơn với nguyên tác, mang đến trải nghiệm giống Doraemon toàn cầu. Không dừng lại ở truyện ngắn, Doraemon còn xuất hiện qua phim, đó là những bộ phim điện ảnh và cả phim truyền hình dài tập, rồi cả phiên bản truyện tranh. Từ những ngày lén lút không bản quyền, qua bao sóng gió, Doraemon đã trở thành biểu tượng văn hóa, trở thành người bạn tinh thần của hàng triệu trẻ em Việt Nam. Dù là Doraemon phiên bản với tên gọi cũ hay là Doraemon với phiên bản bây giờ thì nó đều mang đến những kỷ niệm, những ký ức rất đẹp. Và đó là một ví dụ rất điển hình cho chuyện vì sao truyện tranh và phim hoạt hình Nhật Bản lại nổi tiếng toàn cầu, xâm chiếm văn hóa tại rất nhiều nơi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.